hào hoa tươi thắm lắm qua ơi. Cũng như câu chuyện tình ta về tắt cầu con sáo qua sông con sáo đầu hiên nhà rồi tháng tư em áo quà cà qua ngõ nhà anh em kéo nghiêng dành non và bộ vô tình làm trên bằng lăng anh con ghen lầm gói vào chiếc khăn cất cẩn thần trong áo gối đêm đêm nghe tiếng quất gọi hè anh có nhớ em vuốt ve cánh bằng lăng tim nở đôi lần lén lén nhìn em anh bắt gặp em cười tàm răng răng căng ai hột lo mắt tỉnh tà trầm trầm ngó mây bay anh nói thầm mây đẹp lắm mây ơi mây trắng quá tình ta chân chân em bèn lèn cúi đầu đinh lặng má ửng hồng trong vành non che lửa bảo tàng thiêu đốt mái nhà tranh dùng giáo nhỏ gót giày đinh dầm đa anh quyết định lên để bảo vệ quê mình bồi tiền đến lên đường vào bố đôi em đứng lặng yên không nói một lời chỉ dành tôi hỏi người em gái nhỏ em có nghe chiều tiếng thu mây lòng dần trăng sáng long lanh nhớ con gạch trái bia trải về tất cầu em mơ ước ngày đất lành chim đầu con sáo hòa con sáo đầu yên nhàn thank you.
dặn than thùng kéo nguyên dành non tóc dặn cài màu hoa tím bằng lăng. Em biết tình đôi ta không thể cách ngăn, dầu ta chưa nói với nhau một lời nhắn gửi. Nhưng em ơi lửa tình yêu đã trải dài trong ánh mắt, trải qua biết bao nhiêu tháng đợi năm chờ, trải qua bao cảnh nắng mưa, nhưng mà qua tiếng năm xưa xin tặng người thăm qua. Em mỉm nụ cười như màu hoa tím trọn đời thí chung.